Chỉ mới đầu tháng 9, Trung Quốc đã khởi động một loạt hoạt động gây bão mặt trận biển, gây rúng động cộng đồng quốc tế. Đó là bất kỳ tàu nước ngoài xâm nhập vào vùng biển mà Bắc Kinh đánh dấu lãnh hải đều phải khai báo. Mỹ đã lên tiếng phản pháo. Nói về nước ta, Việt Nam cũng chính thức lên tiếng trước luật hải cảnh mới áp đặt của Trung Quốc. Một mặt Trung Quốc đang làm dậy sóng đấu trường biển, mặt khác Trung Quốc vẫn kiên trì gửi thông điệp răn đe đến Đài Loan. Theo đó, chiến cờ Trung Quốc xâm nhập vào ADIZ Đài Loan mở màn răn đe đầu tháng. Trung Quốc bày binh bố trận răn đe bao nhiêu, Đài Loan lại càng nhấn mạnh những động thái nâng cao tiềm lực bấy nhiêu. Đài Loan vừa tuyên bố sẽ hạ thủy lớp mới nhất của sát thủ hàng không mẫu hạm. Không chỉ nâng cao năng lực khí tài, binh sĩ Đài Loan cũng sẽ đến Hoa Kỳ để học hỏi bí quyết từ chuyên gia quân sự. Trong lúc đó, Trung Quốc tiếp tục lập danh sách các nước hậu thuẫn cho Đài Loan. Mới đây, Bắc Kinh chỉ trích EU vi phạm trắng trợn nguyên tắc một Trung Quốc. Trở lại với những tàn dư tại quốc gia Nam Á sau khi Mỹ rút quân. Nga nói những tuyên bố thành công ở Afghanistan của ông Biden thiếu thuyết phục. Nga-Trung tiếp tục phối hợp thúc đẩy tiến trình hòa bình ở Afghanistan. Những thông tin đáng chú ý khác, Israel phản đối việc Mỹ nối lại ngoại giao với Palestine tại Jerusalem. Pháp kêu gọi Iran sớm trở lại đàm phán thỏa thuận hạt nhân. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 3 tháng 9 ngay sau đây. Trong một thông tin đáng chú ý làm nổi sóng mặt trận biển những ngày đầu tháng 9, Trung Quốc đã bắt đầu triển khai luật hàng hải tự đặt vào ngày 1 tháng 9. Trong đó yêu cầu nhiều loại tàu phải khai báo thông tin khi đi qua vùng biển mà Bắc Kinh tuyên bố thuộc lãnh hải của mình. Tuy vậy, một tay làm sao có thể che cả bầu trời? Trong biển cả mênh mông đại dương, bất kỳ luật lệ nào đặt ra cũng cần có sự đồng tình từ cộng đồng quốc tế. Lầu Năm Góc của Mỹ đã ngay lập tức lên tiếng phản đối và gọi hành động của Trung Quốc là mối đe dọa nghiêm trọng đối với tự do hàng hải và thương mại. Về phía nước ta, khi được phóng viên hỏi về phản ứng của Việt Nam trước việc Trung Quốc chính thức thi hành luật an toàn giao thông hàng hải sửa đổi, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã mạnh mẽ khẳng định rằng các quốc gia cần tuân thủ nghiêm túc các điều ước quốc tế mà mình là thành viên, nhất là Công ước của Liên Hiệp Quốc về luật biển năm 1982 UNCLOS, khuôn khổ pháp lý cho mọi hoạt động trên biển và đại dương, khi ban hành các văn bản nội luật liên quan đến biển. Nguyên văn bà Hằng đã nói rằng, Việt Nam kiên quyết, kiên trì thực hiện các biện pháp phù hợp với luật pháp quốc tế để thực thi, bảo vệ chủ quyền đối với quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam. Quyền chủ quyền và quyền tài phán trên các vùng biển của mình được xác định theo đúng quy định của UNCLOS. Trong khi các chuyên gia Trung Quốc nói với tờ Thời báo Hoàn Cầu rằng họ coi việc triển khai các quy định hàng hải nghiêm ngặt như vậy là một dấu hiệu cho thấy Trung Quốc đang nỗ lực bảo vệ an ninh quốc gia trên biển bằng cách tăng cường khả năng nhận dạng hàng hải trước sự hiện diện của các tàu quân sự phương Tây. Trước đó, tờ Thời báo Hoàn Cầu đã đăng tin xác nhận Cục An toàn Hàng hải Trung Quốc tuyên bố trong một thông báo chính thức hôm 30 tháng 8 rằng những người vận hành tàu ngầm, tàu hạt nhân, tàu chở vật liệu phóng xạ và tàu chở lượng lớn dầu, hóa chất, khí hóa lỏng và những chất độc hại khác phải báo cáo thông tin chi tiết khi đi vào lãnh hải của Trung Quốc. Thậm chí, Cục An toàn Hàng hải Trung Quốc nói sẽ xua đuổi hoặc từ chối cho tàu nào đó đi vào lãnh hải của Trung Quốc nếu tàu đó có vẻ gây đe dọa cho an ninh quốc gia của Trung Quốc. Các nhà phân tích cho rằng đây là một cách để Bắc Kinh dần dần triển khai chiến lược cô lập và đánh dấu chủ quyền ở những vùng biển tranh chấp trên Biển Đông. Theo luật biển 1982 UNCLOS, tàu thuyền của tất cả các quốc gia đều được hưởng quyền đi qua vô hại trong lãnh hải mà không làm phương hại đến hòa bình, trật tự hay an ninh của quốc gia ven biển. Các quốc gia ven biển không được quyền cản trở việc đi qua không gây hại của tàu thuyền nước ngoài, không được phép yêu cầu tàu thuyền nước ngoài đi qua lãnh hải của mình phải xin phép hoặc thông báo trước. Một mặt Trung Quốc đang làm dậy sóng đấu trường biển, mặt khác Trung Quốc vẫn kiên trì gửi thông điệp răn đe đến Đài Loan. Theo đó, một máy bay do thám quân sự của Trung Quốc đã tiến vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan vào sáng thứ Tư 1 tháng 9, đánh dấu vụ xâm nhập đầu tiên trong tháng này. Theo báo cáo của Cơ quan Phòng vệ Đài Loan MND, một máy bay trinh sát thiểm Tây Y-8 của lực lượng không quân giải phóng nhân dân Trung Quốc POAAF đã bay vào góc Tây Nam của ADIZ Đài Loan. Đáp lại, Đài Loan đã cử máy bay, phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi máy bay. Những lần gửi thông điệp gần đây của chiến cờ Trung Quốc đã liên tục tăng đô qua từng tháng. Vào tháng 7, Trung Quốc chỉ gửi các máy bay trinh thám vào khu vực nhận dạng của Đài Loan, trong khi tháng trước họ đã gửi một loạt các máy bay phản lực cánh quạt, máy bay chiến đấu, máy bay ném bom và máy bay trực thăng áp sát Đài Loan. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Bắc Kinh đã tăng cường chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào ADIZ của Đài Loan, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc Tây Nam của khu vực này.
Theo dữ liệu của MND, máy bay Trung Quốc đã bị theo dõi trong ADIZ 14 lần vào tháng 8, 14 lần vào tháng 7, 10 lần vào tháng 6, 18 lần vào tháng 5, 22 lần vào tháng 4, 18 lần vào tháng 3, 17 lần vào tháng 2 và 27 lần trong tháng 1. Trung Quốc bày binh bố trận răn đe bao nhiêu, Đài Loan lại càng nhấn mạnh những động thái nâng cao tiềm lực bấy nhiêu. Vào hôm qua 2 tháng 9, tờ Taiwan News đã đăng tải thông tin cho thấy chiếc đầu tiên của loại tàu hộ tống lớp Tuo Chiang mới nhất, được đặt tên là Ta Chiang, sẽ chính thức hạ thủy vào ngày 9 tháng 9 sắp tới đây tại cảng Suao. Theo các nguồn tin quân sự, một buổi lễ sẽ được tổ chức vào ngày hôm đó để chào mừng con tàu được đưa vào biên chế. Cơ quan phòng vệ Đài Loan MND mới đây cho biết 3 tàu hộ tống lớp Tuo Chiang ban đầu được lên kế hoạch đóng vào năm 2024 sau khi thảo luận với nhà sản xuất tàu. MND cho biết vì tàu hộ tống đã hoàn thành đánh giá chiến đấu trong năm nay, 6 con tàu tiếp theo trong kế hoạch có thể được hoàn thành trước năm 2023. Trước đó, bản nguyên mẫu của tàu hộ tống có mã hiệu là BGG-618 đã được đưa vào sử dụng năm 2015. Sau những lần thử nghiệm và điều chỉnh thêm trong 5 năm, bản nguyên mẫu cuối cùng đã được hạ thủy vào tháng 12 năm 2020. Ngay khi được hạ thủy, tàu chiến mới của Đài Loan đã được mệnh danh là sát thủ hàng không mẫu hạm do được trang bị tên lửa cận âm và siêu thanh. Cụ thể, ngoài việc được trang bị tên lửa chống hạm Hùng Phong 2 và 3, pháo 76mm và hệ thống vũ khí tầm gần Phalanx, tàu hộ tống Ta Chiang thế hệ mới còn được trang bị tên lửa phòng không Seaworth 2 do Viện Khoa học và Công nghệ Trung San Đài Loan NCSIST phát triển. Trưởng cơ quan phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính trước đó đã phát biểu tại lễ bàn giao hải quân Ta Chiang vào tháng 7 rằng con tàu không chỉ có hỏa lực mạnh và tính cơ động cao mà còn có thể nhanh chóng thực hiện các nhiệm vụ tấn công chung. Ông Khâu nói thiết kế của con tàu mới đã được điều chỉnh để cải thiện độ ổn định và khả năng tàng hình. Trưởng cơ quan phòng vệ Đài Loan nói thêm rằng tên lửa Seaworth 2 được lắp đặt cho Ta Chiang sẽ giúp nâng cao khả năng phòng không cũng như khả năng ngăn chặn kẻ thù. Không chỉ nâng cao tiềm lực bằng khí tài quân sự, Đài Loan còn đề ra loạt kế hoạch nâng cao về nhân lực. Cụ thể vào năm tới, một cơ quan dự bị phòng vệ toàn diện mới sẽ được hòn đảo thành lập. Không những vậy, các báo cáo vào hôm thứ Tư 1 tháng 9 còn cho thấy các thành viên của cơ quan mới sẽ đến Hoa Kỳ để học hỏi lời khuyên từ các chuyên gia. Thông tin được tiết lộ trong các trang của báo cáo ngân sách năm 2022 do Cơ quan Phòng vệ Đài Loan MND đệ trình. Theo đó, quân đội đã lên kế hoạch chi 470.000 Đài tệ, tương đương 16.900 đô la Mỹ cho chuyến đi đến Mỹ. Theo báo cáo của CNA, chương trình bao gồm các cuộc hội đàm với các chuyên gia, đào tạo tại Mỹ, trao đổi song phương và thảo luận về kinh nghiệm của các lực lượng dự bị của Mỹ. Các quan chức Đài Loan cho biết kế hoạch thành lập cơ quan mới dựa trên nhu cầu tăng cường khả năng phòng thủ của Đài Loan khi đối mặt với các hành vi hung hăng hơn bao giờ hết của Trung Quốc trong thời gian gần đây. Về nguồn nhân lực, cơ quan mới sẽ được hình thành từ việc sáp nhập 2 đơn vị hiện có, bao gồm tổng cộng 150 nhân viên. Loạt động thái mới nhất này từ Đài Loan dự kiến sẽ khiến cho hòn đảo tiếp tục nhận về những phản ứng gay gắt từ Trung Quốc. Bên cạnh Mỹ, Đài Loan cũng đang được Liên minh châu Âu EU ủng hộ bằng hàng loạt kế hoạch mới nhằm nâng cao quan hệ song phương. Động thái vuốt mặt mà không nể mũi này khiến Trung Quốc nổi cơn tam bành. Được biết, ngày 1 tháng 9, Ủy ban Đối ngoại của Nghị viện châu Âu đã thông qua báo cáo với nội dung kêu gọi các quốc gia thành viên nâng cao quan hệ ngoại giao với Đài Loan. Chưa hết, bất chấp tấm gương Litva, EU vẫn đổi tên Văn phòng Kinh tế và Thương mại châu Âu tại Đài Bắc thành Văn phòng Liên minh châu Âu tại Đài Loan. Ngoài ra, Liên minh còn thêm Đài Loan vào chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Cùng với đó, EU cũng công khai ủng hộ sự hiện diện thường trực của Đài Loan trong các tổ chức quốc tế. Cùng ngày, phái đoàn Trung Quốc tại Liên minh châu Âu lập tức chỉ trích EU vi phạm trắng trợn nguyên tắc một Trung Quốc khi nâng tầm quan hệ với Đài Loan, thông qua báo cáo có nội dung sai trái, bất chấp sự phản đối gay gắt từ phía Bắc Kinh. Người phát ngôn phái đoàn nói rằng, những động thái này vượt xa phạm vi hợp tác kinh tế và thương mại không chính thức thông thường, cũng như hoạt động trao đổi văn hóa giữa EU và Đài Loan. Điều này vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc một Trung Quốc, làm giảm sự tin cậy và hợp tác lẫn nhau giữa Trung Quốc và Liên minh. Đại diện Bắc Kinh cũng nhắc lại, chỉ có duy nhất một Trung Quốc trên thế giới và Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa là chính phủ hợp pháp duy nhất đại diện cho toàn bộ Trung Quốc. Đây mới là nền tảng chính trị để thiết lập và phát triển quan hệ ngoại giao giữa Trung Quốc và EU. Phát ngôn viên kêu gọi Ủy ban và các thành viên liên quan của Nghị viện châu Âu nghiêm túc đánh giá tính nhạy cảm của vấn đề Đài Loan và ngay lập tức sửa chữa những tuyên bố và quyết định sai lầm, từ đó đóng vai trò tích cực, mang tính xây dựng trong việc duy trì nền tảng chính trị trong mối quan hệ Trung Quốc-EU.
Giữa lúc căng thẳng với Liên minh châu Âu, Trung Quốc được cho là đang nỗ lực hàn gắn mối quan hệ với Mỹ thông qua những động thái đầy thiện chí trong thời gian gần đây. Điển hình là việc gửi lời mời đặc phái viên Mỹ về khí hậu John Kerry đến thăm Trung Quốc. Hôm 1 tháng 9, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã hội đàm trực tuyến với ông Kerry. Trong đó, ông Vương đã kêu gọi Washington tích cực hợp tác với Bắc Kinh, đưa mối quan hệ song phương trở lại đúng quỹ đạo và phát triển theo chiều hướng tích cực hơn. Ông Vương khẳng định việc hợp tác về biến đổi khí hậu sẽ phục vụ lợi ích của hai nước và cả thế giới. Mỹ-Trung sẽ có cơ hội hợp tác sâu rộng trong lĩnh vực này. Tuy nhiên, sự phối hợp giữa hai nước sẽ không thể nhịp nhàng, suôn sẻ nếu như mối quan hệ song phương không được cải thiện. Với tư cách là hai quốc gia hàng đầu trên thế giới, hợp tác là sự lựa chọn đúng đắn duy nhất cho Mỹ-Trung và đây cũng là kỳ vọng của cộng đồng quốc tế, ông nói. Ngoại trưởng Trung Quốc cho biết thêm, đôi bên đã tiến hành đối thoại và hợp tác hiệu quả về các vấn đề quốc tế cũng như khu vực, bao gồm biến đổi khí hậu nhằm mang lại lợi ích thiết thực cho hai dân tộc. Ông nói những thành tựu trước đây cho thấy giá trị của việc tôn trọng lẫn nhau, tìm kiếm và phát huy những điểm chung cũng như gạt bỏ những khác biệt để hợp tác cùng có lợi. Tuy nhiên, Hoa Kỳ đã tính toán chiến lược sai lầm và dẫn đến sự rạn nứt quan hệ song phương trong những năm gần đây. Ông Vương kêu gọi phía Washington ngừng coi Bắc Kinh là một mối đe dọa, ngừng kiềm chế và đàn áp Trung Quốc, đồng thời thực hiện các bước đi cụ thể để cải thiện mối quan hệ ở cấp độ song phương, khu vực và toàn cầu trên nguyên tắc bình đẳng và tôn trọng lẫn nhau. Đáp lại, đặc phái viên Mỹ về khí hậu John Kerry cho biết, vì hợp tác Mỹ-Trung có ý nghĩa quan trọng trong việc ứng phó với thách thức cấp bách của biến đổi khí hậu, Washington sẵn sàng tăng cường đối thoại với Bắc Kinh, cùng thể hiện vai trò lãnh đạo và làm gương cho việc tuân thủ thỏa thuận chung Paris. Trở lại với những tàn dư chưa giải quyết triệt để tại Afghanistan, các đòn công kích nhằm vào Hoa Kỳ vẫn tiếp diễn. Chủ tịch Ủy ban Duma Quốc gia về các vấn đề quốc tế của Nga, Leonid Slutsky, vừa nhận định phát ngôn của Tổng thống Mỹ Joe Biden cho rằng việc rút lực lượng quân đội khỏi Afghanistan là một thành công, nghe có vẻ không thuyết phục và chỉ là một nỗ lực để gỡ gạc tên tuổi của chính quyền Hoa Kỳ. Những tuyên bố của ông Biden về Afghanistan là một thất bại hoàn toàn, giống như toàn bộ chiến dịch kéo dài 20 năm của Washington tại quốc gia đó. Nhà lãnh đạo Mỹ đã đưa ra những tuyên bố nghe có vẻ rất thiếu thuyết phục. Ông Slutsky viết trong một bình luận, kèm theo sự gợi nhắc về những vụ nổ mới nhất tại sân bay Kabul, khiến hàng chục người thiệt mạng, bao gồm cả quân đội Mỹ. Ông Slutsky nhấn mạnh rằng tình hình tại Afghanistan là một cuộc khủng hoảng quy mô lớn cho cả khu vực, bao gồm các nguy cơ tiềm tàng từ các tổ chức khủng bố cực đoan sẽ trỗi dậy. Trong vấn đề Afghanistan, dường như Nga chỉ đồng thanh tương ứng với đồng minh thân thiết Trung Quốc. Mới đây, Đại sứ Trung Quốc tại Nga Trương Hán Huy khẳng định Moscow và Bắc Kinh đang là những cường quốc đóng vai trò xây dựng trong việc thúc đẩy tiến trình hòa bình và hòa giải ở Afghanistan. Ông Trương đánh giá cao việc Nga luôn đóng vai trò dẫn đầu trong các chương trình nghị sự của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO. Đây vốn là một tổ chức an ninh chung liên chính phủ, được thành lập năm 2001 bởi lãnh đạo các quốc gia Trung Quốc, Nga, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan và Uzbekistan. Ông khẳng định SCO đóng một vai trò quan trọng trong việc ngăn chặn sự trỗi dậy của chủ nghĩa khủng bố. Trung Quốc, Nga, Afghanistan cùng các quốc gia láng giềng khác sẽ thường tổ chức các cuộc họp đa phương về tình hình khu vực và tích cực sử dụng cơ chế hợp tác để tăng cường tương tác kinh tế và thương mại. Bằng cách này, tổ chức có thể giúp tái thiết Afghanistan. Ông Trương cho biết Trung Quốc sẽ phối hợp chặt chẽ với Nga để khuyến khích Taliban điều chỉnh các chính sách tôn giáo một cách phù hợp, cũng như kêu gọi lực lượng này theo đuổi đường lối ngoại giao hòa bình với các nước láng giềng. Ông nói rằng, với tư cách là nước láng giềng lớn nhất của Afghanistan, Trung Quốc luôn tôn trọng chủ quyền, độc lập và toàn vẹn lãnh thổ của quốc gia này. Bắc Kinh cũng tuân thủ chính sách không can thiệp vào công việc nội bộ của Kabul và thân thiện với mọi người dân Afghanistan. Vị đại sứ cũng nhấn mạnh Trung Quốc đã đóng một vai trò mang tính xây dựng trong việc thúc đẩy giải quyết các vấn đề chính trị của Afghanistan trên cơ sở tôn trọng ý chí của mọi đảng phái chính trị ở đất nước Nam Á này. Về tình hình thực tế tại Afghanistan, mà cụ thể là tại sân bay Kabul, sau những ngày hỗn loạn về các vụ tấn công, tình hình tại sân bay Kabul sau khi Mỹ rút quân hoàn toàn đã rơi vào trạng thái vắng lặng. Mọi hoạt động đều dậm chân tại chỗ. Thông tin được phóng viên thường trú ghi nhận vào ngày 2 tháng 9. Cũng cùng thời điểm báo chí đưa tin rằng các quan chức Taliban đang hội đàm với các chuyên gia Qatar về việc nối lại các hoạt động. Đài truyền hình Al Jazeera của Qatar đưa tin, các chuyên gia kỹ thuật Qatar đã đến yêu cầu Taliban mở lại sân bay quốc tế Hamid Karzai hiện không thể hoạt động. Các nhà cầm quyền mới của Afghanistan đã phải vật lộn để duy trì hoạt động của đất nước sau đợt rút quân cuối cùng của Mỹ vào ngày 31 tháng 8. Ngoại trưởng Pakistan, quốc gia có quan hệ chặt chẽ với Taliban, cho biết ông mong đợi Afghanistan sẽ có một chính phủ đồng thuận mới trong vòng vài ngày tới, và công tác chuẩn bị đang được tiến hành tại dinh tổng thống ở thủ đô cho một buổi lễ.
Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, Hoa Kỳ đang có kế hoạch tái mở cửa lãnh sự quán ở Jerusalem, Israel, nơi thường là cơ sở để ngoại giao với Palestine. Giới chức Israel đã thẳng thừng cho rằng đây là một ý tưởng tồi tệ, có thể gây bất ổn cho chính phủ mới của Thủ tướng Naftali Bennett. Được biết, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ngầm ủng hộ Israel bằng cách chuyển đại sứ quán Hoa Kỳ từ Tel Aviv đến phía đông Jerusalem như một cách công nhận khu vực này thuộc về Israel. Động thái trên đã chọc giận người Palestine. Dưới thời chính quyền Tổng thống Joe Biden, Nhà Trắng đã cam kết khôi phục quan hệ với người Palestine, tiến tới mở lại lãnh sự quán để nối lại đối thoại với họ. Ngoại trưởng Israel Yair Lapid cho rằng đó là một ý tưởng tồi tệ. Jerusalem là thủ đô có chủ quyền của riêng Israel. Mặc dù chúng tôi biết rằng Mỹ có cách nhìn khác về vấn đề này, nhưng vì nó đang diễn ra ở Israel, nên chúng tôi tin là Washington sẽ thấu hiểu ý muốn của Israel, ông nói. Ông Lapid cho biết việc mở lại lãnh sự quán có thể khiến chính phủ của Thủ tướng Bennett lo lắng. Tôi là một người tin tưởng tuyệt đối vào giải pháp hai trạng thái, nhưng phải thừa nhận thực tế là điều này không khả thi trong tình hình hiện tại vì sự chia rẽ giữa những người Palestine gây nghi ngờ về triển vọng ngoại giao, ông nói. Quan chức cấp cao của Tổ chức Giải phóng Palestine Wessam Abu Youssef nói với Reuters rằng việc Israel từ chối mở lãnh sự quán không nằm ngoài dự đoán, đồng thời cho rằng Israel đang cố gắng duy trì hiện trạng và né tránh bất kỳ giải pháp chính trị nào. Trong khi đó, phát ngôn viên của Đại sứ quán Hoa Kỳ tái khẳng định Mỹ sẽ tiến hành mở lại lãnh sự quán ở Jerusalem như Ngoại trưởng Antony Blinken đã thông báo vào tháng 5 và không có thêm thông tin để chia sẻ vào thời điểm này. Được biết, Đông Jerusalem vẫn là một trong những vấn đề cốt lõi trong cuộc xung đột giữa Palestine và Israel. Năm 1967, Israel chiếm được Đông Jerusalem từ Jordan và đã tuyên bố Jerusalem là thủ đô không chia cắt của nước này. Tuy nhiên, cộng đồng quốc tế coi việc sáp nhập là bất hợp pháp và xem Đông Jerusalem là lãnh thổ của Palestine bị Israel chiếm đóng. Mới đây, Pháp và Đức đã thúc giục Iran nhanh chóng quay trở lại bàn đàm phán sau khi các cuộc đàm phán hạt nhân bị gián đoạn do cuộc bầu cử của nước này vào tháng 6 vừa qua. Việc ông Ebrahim Raisi nhậm chức Tổng thống Iran với quan điểm cứng rắn càng khiến con đường nối lại các thỏa thuận hạt nhân chông gai hơn. Bộ Ngoại giao Pháp cho biết, Ngoại trưởng nước này Jean-Yves Le Drian đã điện đàm với người đồng cấp Iran Hossein Amir-Abdollahian và kêu gọi Tehran khẩn cấp quay trở lại bàn đàm phán. Kể từ tháng 4, Pháp và 6 cường quốc đã cố gắng tìm cách để Tehran và Washington có thể quay trở lại tuân thủ hiệp ước hạt nhân mà cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đơn phương hủy bỏ vào năm 2018. Bộ Ngoại giao Pháp cũng cho biết nước này vô cùng quan ngại khi Iran đang dần vi phạm các quy định trong thỏa thuận hạt nhân năm 2015 với các cường quốc trên thế giới. Hồi tháng 7, hai quan chức cấp cao của Iran cho biết Tổng thống Raisi đã lên kế hoạch áp dụng một đường lối cứng rắn hơn trong các cuộc đàm phán. Trong khi đó, hôm 31 tháng 8, Ngoại trưởng Amir Abdollahian nói rằng các cuộc đàm phán có thể tiếp tục trong 2 đến 3 tháng. Tuy nhiên, thông tin này không nêu rõ khung thời gian đó bắt đầu từ bây giờ hay tính từ thời điểm chính quyền mới tiếp quản vào tháng trước. Đức trước đó cũng đã gây áp lực lên Tehran, yêu cầu nước này nối lại các cuộc đàm phán càng sớm càng tốt. Tháng trước, Pháp, Đức và Anh đã lên tiếng bày tỏ quan ngại về các báo cáo từ Cơ quan Giám sát Hạt nhân của Liên Hợp Quốc cho biết Iran đã sản xuất kim loại uranium được làm giàu tới 20% độ tinh khiết phân hạch và nâng công suất sản xuất uranium được làm giàu lên 60%. Tuy nhiên, Iran phủ nhận tham vọng tìm kiếm vũ khí hạt nhân. Những hậu quả cần khắc phục sau cơn bão Ida tại bang Louisiana vẫn đang được tiếp tục. Cư dân của khu phố Angier của New Orleans đang phải xếp hàng mua thức ăn và nước uống vào thứ Tư 1 tháng 9. Người dân địa phương cũng có thể sử dụng một trạm sạc và một trạm làm mát được thiết lập trên xe buýt. Những người sơ tán rời đi trước khi cơn bão Ida tàn phá miền Nam Louisiana đang được khuyến cáo khoan trở về nhà khi tình trạng mất điện diễn ra khắp khu vực và các quan chức đang gặp khó khăn trong việc cung cấp nước và các nhu yếu phẩm khác. 3 ngày sau khi cơn bão cấp 4 đổ bộ vào bờ, khoảng 1 triệu ngôi nhà và cơ sở kinh doanh vẫn không có điện ở Louisiana và Mississippi. Mặc dù điện đã được khôi phục cho một số khu vực ở phía đông của New Orleans vào sáng thứ Tư 1 tháng 9. Hàng nghìn người khác rơi vào cảnh khốn cùng với vô số ngôi nhà bị phá hủy và các thị trấn bị ngập lụt, gợi lại ký ức về cơn bão Katrina 16 năm về trước, khiến khoảng 1.800 người thiệt mạng và gần như phá hủy cả New Orleans. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!